Xin chào các bạn nhỏ. Hôm nay mẹ Phú sẽ kê chặt đôi tai dài ơi là dài của thỏ nâu bố. Chú muốn chắc rằng thỏ nâu bố đang lắng nghe mình. Đố bố biết con yêu bố bằng chừng nào? Chú nói: "Chà, chừng nào thế? Bố không đoán nổi." Thỏ nâu bố hỏi: "Chừng này này." Thỏ nâu con dang rộng tay ra hết cỡ. "Nhưng tay thỏ nâu bố còn dài hơn. Còn bố yêu con bằng chừng này cơ." Thỏ bố nói: "Thế thì nhiều thật." Thỏ nâu con nghĩ: "Con yêu bố cao thật là cao, bằng tầm vươn tay của con." Thỏ nâu con nói: "Bố yêu con cao thật là cao, bằng tầm vươn tay của bố." Bố chú đáp: "Thế thì cao thật." Thỏ nâu con nghĩ: "Ước gì tay mình dài như thế." Bỗng thỏ nâu con nảy ra một ý. Chú trồng cây chuối rồi dướn bàn chân đặt lên thân cây. "Con yêu bố mãi đến tận đầu ngón chân của con cơ." Chú nói: "Còn bố thì yêu con mãi đến tận đầu ngón chân của con đấy." Thỏ nâu bố vừa nói vừa quăng thỏ con lên không trung. "Con yêu bố cao bằng con nhảy này." Thỏ nâu con vừa cười khanh khách vừa nhảy chồm chồm. "Còn bố yêu con cao bằng bố nhảy." Thỏ nâu bố mỉm cười, bạn nhảy bật cao đến mức tai chạm cả cành cây phía trên. "Bố nhảy giỏi quá." Thỏ nâu con nghĩ, "Ước gì mình nhảy được như thế." "Con yêu bố bằng con đường trải dài ít nhất đến tận bờ sông." Thỏ nâu con hét lên. "Bố yêu con băng qua sông, vượt qua đồi." Thỏ nâu bố đáp. "Thế thì xa thật." Thỏ nâu con nghĩ. Lúc này chú đã buồn ngủ rũ rượi, chẳng nghĩ thêm được gì nữa. Bỗng chú đưa mắt qua bụi gai, nhìn ra bầu trời đêm bao la, không gì có thể xa hơn bầu trời. "Con yêu bố đến tít tận mặt trăng." Chú nói rồi khép mắt lại. "Chà, thế thì xa thật." Thỏ nâu bố đáp. "Xa ơi là xa." Thỏ nâu bố đặt thỏ nâu con vào chiếc giường lá cây, rồi cúi xuống hôn chúc chú ngủ ngon. Rồi thỏ bố nằm xuống bên cạnh, mỉm cười thì thầm: "Bố yêu con đến tít tận mặt trăng và còn quay trở lại nữa."